Nhà bạn giàu thì bạn thong thả, nhà tôi nghèo tôi vất vả vậy thôi. Và tôi vẫn luôn cố gắng từng ngày biến mình thành một cỗ máy kiếm tiền, nghiền nát mọi khó khăn và áp lực. Như một con sói hoang với cái đầu sắc lạnh, ít nói và lầm lì, gan lì và bản lĩnh. Gạt bỏ ngoài tai những lời bàn tán, từ bỏ mọi cuộc chơi, xa rời chốn hoa lệ. Tôi biến mình thành một diễn viên với khả năng che giấu cảm xúc bằng những nụ cười. Và tôi làm tất cả mọi thứ cũng chỉ vì một điều duy nhất, đó là gia đình. Shoulder.